Chào anh chị. Hôm nay ở Sài Gòn trời mưa khá lớn. Chắc hẳn nhiều người sẽ thắc mắc dự án GS Metro City có bị ngập không? Và câu trả lời là hoàn toàn không nhé. Hiện tại, Phước Sửu quay phim từ trên cao để thị sát thực tế toàn khu. Sau cơn mưa lớn như vậy, nhưng đường xá vẫn khô ráo, không có tình trạng đọng nước hay ngập úng. Đây là minh chứng rõ ràng cho hệ thống hạ tầng thoát nước được quy hoạch bài bản ngay từ đầu. Nhiều anh chị hỏi Phước Sửu, vì sao GS Metro City lại không ngập trong khi một số khu vực lân cận vẫn bị nước sau mưa lớn? Câu trả lời nằm ở quy hoạch bài bản ngay từ đầu. Dự án được thiết kế với cao độ nền hợp lý, kết hợp cùng hệ thống kênh rạch tự nhiên và hạ tầng thoát nước đồng bộ, đảm bảo nước mưa không bị ứ đọng lâu. Nếu để ý, anh chị sẽ thấy vỉa hè, lòng đường ở đây đều có độ dốc nhẹ, giúp nước rút nhanh về các hệ thống thoát nước ngầm. Chưa kể, xung quanh dự án có nhiều khu vực cây xanh giúp hấp thụ bớt lượng nước mưa, giảm nguy cơ ngập cục bộ. Anh chị nào từng lo lắng về chuyện ngập lụt khi đầu tư bất động sản tại khu 5 Sài Gòn thì có thể hoàn toàn yên tâm với dự án này. Không chỉ sở hữu vị trí đẹp, GS Metro City còn được thiết kế với hệ thống hạ tầng hiện đại, đảm bảo chất lượng sống lâu dài. Nếu anh chị quan tâm đến dự án, hãy theo dõi Phước Sửu để cập nhật những hình ảnh thực tế mới nhất. Phước Sửu sẽ tiếp tục quay những thước phim cận cảnh hơn cho mọi người thấy rõ từng khu vực. Anh chị có muốn Phước Sửu quay kỹ hơn khu vực nào không? Hãy để lại bình luận nhé. Còn bây giờ, mời anh chị cùng xem hình ảnh từ trên cao và cảm nhận thực tế khu đô thị GS Metro City Nam Sài Gòn sau cơn mưa lớn.